Chào mừng các bạn đến với kênh của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 10 người quyền lực nhất thế giới và phân tích điểm mạnh, điểm yếu của họ. Chúng ta đang nói về những người có thể khơi mào chiến tranh chỉ bằng một dòng tweet hay làm sụp đổ thị trường chứng khoán chỉ bằng một cái hạt hơi vào máy tính Bloomberg. Nào, bắt đầu thôi. So 1. Đầu tiên, chúng ta có Tập Cận Bình, nhà lãnh đạo của quốc gia đông dân nhất thế giới và một nền kinh tế bất chấp mọi quy luật vật lý. Đây là người đàn ông đã thản nhiên xóa bỏ giới hạn nhiệm kỳ tổng thống khỏi hiến pháp Trung Quốc, bởi vì cần gì dân chủ khi bạn có thể cai trị mãi mãi. Sáng kiến vành đai và con đường của ông Tập cũng lo liệu như gấu trúc trong tiệm bán đồ sứ vậy. Còn các chiến dịch chống tham nhũng của ông, một cách tuyệt vời để loại bỏ đối thủ và khẳng định quyền lực, căng thẳng thương mại với phương Tây, sẽ không sớm biến mất đâu. 22. Tiếp theo là Vladimir Putin, cựu đặc vụ KGB, người đã điều hành nước Nga như một cỗ máy trơn tru, không chỉ là một nhà lãnh đạo chính trị mà còn là một bậc thầy về võ thuật. Ông đã sử dụng kỹ năng judo của mình để thể hiện sức mạnh và sự kiểm soát, và có thể là phóng xạ, trong hơn 2 thập kỷ. Putin đã xây dựng một hình ảnh mạnh mẽ và không thể lấy chuyện, giống như một nhân vật bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng. Đây là người đàn ông có thể coi trận cười ngựa, một hình ảnh đã trở thành biểu tượng của sự nam tính và quyền lực tuyệt đối. Xâm lược một quốc gia với sự quyết đoán và chiến lược quân sự tinh vi, sử dụng công nghệ tiên tiến để đạt được mục tiêu của mình. Và can thiệp vào các cuộc bầu cử nước ngoài, tất cả đều với ánh mắt thép. Ông đã bị cáo buộc sử dụng các phương tiện kỹ thuật số để ảnh hưởng đến kết quả bầu cử ở nhiều quốc gia. Putin thể hiện sức mạnh thông qua quân sự, tổ chức các cuộc tập trận quy mô lớn và phô diễn vũ khí hiện đại, và kiểm soát nguồn cung năng lượng thế giới, sử dụng dầu mỏ và khí đốt như một công cụ chính trị để gây áp lực lên các quốc gia khác. Nhưng ngay cả Putin cũng có điểm yếu. Ông phải đối mặt với nhiều thách thức nội bộ và quốc tế. Nền kinh tế Nga cũng lung lay như trò chơi xếp hình Jenga trên tàu lượn siêu tốc, với sự phụ thuộc lớn vào giá dầu và khí đốt. Và các lệnh trừng phạt của phương Tây chẳng giúp ích gì, làm tăng thêm áp lực lên nền kinh tế và gây ra nhiều khó khăn cho người dân. Thêm vào đó còn có cả việc bị cáo buộc đàn áp phe đối lập chính trị, sử dụng các biện pháp mạnh tay để duy trì quyền lực, và vi phạm nhân quyền nữa. Những cáo buộc này đã làm tổn hại đến hình ảnh của ông trên trường quốc tế, nhưng Putin vẫn tiếp tục nắm giữ quyền lực với sự kiên định và quyết tâm. 3. Donald J. Trump, người đã chứng minh rằng các ngôi sao truyền hình thực tế có thể lớn lên để trở thành Tổng thống Hoa Kỳ. Ai cần kinh nghiệm chính trị khi bạn có tài khoản Twitter và sự tự tin vô bờ bến. Chính sách nước Mỹ trên hết của Trump đã gây xáo trộn toàn cầu, nhưng lại được lòng những người ủng hộ ông. Nhiệm kỳ tổng thống của ông được đánh dấu bởi sự hỗn loạn, tranh cãi và phân cực chính trị. Dù yêu hay ghét ông, Trump vẫn là một thế lực đáng gờm. Tiếp theo, chúng ta có Angela Merkel, người phụ nữ đã gắn kết châu Âu bằng chủ nghĩa thực dụng và nguồn cung cấp vest vô tận. Trong hơn một thập kỷ, Merkel đã dẫn dắt nước Đức vượt qua khủng hoảng và đóng vai trò là tiếng nói của lý trí trong một thế giới hỗn loạn. Bà là người ủng hộ biên giới mở và hợp tác quốc tế. Chính sách nhập cư mở cửa của bà đã gây ra phản ứng dữ dội và góp phần vào sự trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy cực hữu. Tuy nhiên, di sản của Merkel với tư cách là một người lãnh đạo vững vàng của một trong những quốc gia hùng mạnh nhất thế giới vẫn được đảm bảo. Jeff Bezos, người bắt đầu bằng việc bán sách trực tuyến và cuối cùng trở thành người giàu nhất thế giới. Công ty của Bezos, Amazon, đã cách mạng hóa việc mua sắm, đọc sách và thậm chí cả truyền hình. Nó cũng bị cáo buộc là đè bẹp các doanh nghiệp nhỏ và bóc lột công nhân. Giờ đây, Bezos đã nhắm đến du hành vũ trụ, cho thấy tham vọng của ông là không giới hạn. Liệu điều đó có tốt cho nhân loại hay không vẫn còn phải xem xét, nhưng có một điều chắc chắn, Jeff Bezos là một thế lực đáng gờm. Tiếp theo là Giáo hoàng Francis, người lãnh đạo giáo hội Công giáo quyết tâm đưa Vatican vào thế kỷ 21. Ông đã lên tiếng chống lại bất bình đẳng thu nhập, biến đổi khí hậu và sự ngược đãi người di cư. Ông cũng đã cố gắng giải quyết lịch sử lạm dụng tình dục của giáo hội Công giáo, mặc dù những nỗ lực của ông bị chỉ trích là quá ít, quá muộn. Tuy nhiên, Giáo hoàng Francis là một tiếng nói mạnh mẽ cho sự thay đổi trong một thế giới đang rất cần nó. Bill Gates, người đàn ông đã từ một đứa trẻ một sách viết code, trở thành người giàu nhất thế giới. Công ty của Gates Microsoft đã mang máy tính cá nhân đến với đại chúng. Ngày nay, Gates được biết đến nhiều hơn với hoạt động từ thiện, đổ hàng tỷ đô la vào cuộc chiến chống đói nghèo, bệnh tật và bất bình đẳng. Một số người chỉ trích cách tiếp cận của quỹ của ông là quá từ trên xuống.
Tuy nhiên, Gates đang sử dụng khối tài sản khổng lồ của mình để cố gắng làm cho thế giới tốt đẹp hơn. Mohammed bin Salman, Thái tử Ả Rập Xê Út, là một người đàn ông đầy mâu thuẫn. Ông được ca ngợi là một nhà cải cách, hiện đại hóa Ả Rập Xê Út và nới lỏng các hạn chế xã hội, nhưng ông cũng bị lên án là một nhà độc tài tàn nhẫn, chịu trách nhiệm về các hành vi vi phạm nhân quyền và vụ sát hại nhà báo Jamal Khashoggi. Những cải cách của MBS phải trả giá bằng việc bịt miệng những người bất đồng chính kiến và bổ tù những người chỉ trích. Vậy, MBS là nhà cải cách hay bạo chúa? Câu trả lời rất phức tạp. Narendra Modi, the Prime Minister of India, inspires both fervent devotion and deep-seated animosity. His leadership style and policies have made him a figure of immense influence and controversy. To his supporters, Modi is a strong leader who has restored India's rightful place on the global stage. They see him as a visionary who has brought about significant economic reforms and infrastructural development. However, to his critics, he is a Hindu nationalist who is eroding India's secular democracy. They argue that his tenure has been marked by increasing intolerance and divisive policies that threaten the social fabric of the nation. Modi's tenure has indeed seen economic growth and improved infrastructure. His government has launched ambitious projects like Digital India and Make in India, aiming to transform the country into a global manufacturing and digital hub. But it has also been marked by the rise of Hindu nationalism and intolerance. Incidents of communal violence and discrimination against minorities have increased, raising concerns about the future of India's pluralistic society. Modi is a complex figure, and his legacy will be debated for decades. His impact on India's political landscape, economy, and social structure is profound and multifaceted, ensuring that his tenure will be studied and discussed for years to come. Larry Page, người đồng sáng lập Google, đã giúp việc tìm kiếm bất cứ thứ gì trở nên dễ dàng chỉ với vài lần gõ phím. Từ những ngày đầu tiên, ông đã hình dung ra một thế giới nơi thông tin có thể được truy cập ngay lập tức, bất kể bạn đang ở đâu. Page là một người có tầm nhìn xa, vượt qua ranh giới của những điều khả thi. Ông không chỉ muốn tạo ra một công cụ tìm kiếm, mà còn muốn thay đổi cách chúng ta tương tác với công nghệ và thông tin hàng ngày. Dưới sự lãnh đạo của ông, Google đã trở thành một đế chế bao gồm email, điện thoại thông minh, ô tô tự lái và trí tuệ nhân tạo. Những sản phẩm này không chỉ thay đổi cách chúng ta sống và làm việc, mà còn định hình lại toàn bộ ngành công nghiệp công nghệ. Nhưng sự thống trị của Google không phải là không có cái giá của nó, bị cáo buộc bóp nghẹt cạnh tranh và xâm phạm quyền riêng tư. Những vấn đề này đã dẫn đến nhiều cuộc tranh luận và kiến tụng về vai trò của các công ty công nghệ lớn trong xã hội. Khi trí tuệ nhân tạo ngày càng trở nên tinh vi, mối lo ngại về sức mạnh của các công ty như Google ngày càng tăng. Những công nghệ này có thể mang lại nhiều lợi ích, nhưng cũng đặt ra nhiều câu hỏi về quyền riêng tư và sự kiểm soát. Larry Page có thể là một người có tầm nhìn xa về công nghệ, nhưng những sáng tạo của ông đặt ra những câu hỏi sâu sắc về tương lai. Chúng ta phải tự hỏi liệu những tiến bộ này có thực sự mang lại lợi ích cho tất cả mọi người, hay chỉ làm gia tăng sự chênh lệch và lo ngại trong xã hội. Và đó là danh sách 10 người quyền lực nhất thế giới của chúng ta. Mỗi cá nhân này đều có tác động to lớn đến thế giới, định hình chính trị, kinh tế, công nghệ và niềm tin của chúng ta. Nhưng quyền lực càng lớn thì trách nhiệm càng cao, và chúng ta có trách nhiệm buộc những nhân vật này phải chịu trách nhiệm. Hãy luôn cập nhật thông tin, tham gia và đừng bao giờ ngại nói lên sự thật với quyền lực. Cảm ơn các bạn đã xem và đừng quên thích, bình luận và đăng ký để xem thêm nhiều nội dung sâu sắc hơn.